giúp những cái cơ bản truyền đạt với các em. Vì sao con muốn gia nhập nhịp cầu sinh ngữ? Because I read book for friends. My best day is asking you question and you answering it. Tiếng Anh là ước mơ của con. Con muốn được giao tiếp với các bạn nước ngoài. Con thích giao tiếp, thích hát bằng tiếng Anh để có thêm bạn bè nước ngoài. Vì tiếng Anh giúp ích cho con làm bài tập trong lớp, trong trường học. Học tiếng Anh để con có thêm kiến thức giao tiếp với người nước ngoài và các bạn với học. Và tiếng Anh cũng là môn yêu thích của con. Vì con muốn hiểu sâu về tiếng Anh hơn và con học tiếng Anh để sau này con được nói chuyện hoặc là giao lưu với các anh chị nước ngoài. Trong lúc học thì con có một số không hiểu nhưng mà con sẽ cố gắng chú ý và con sẽ cố gắng học để học tốt. Và Tập thì cũng có gặp khó khăn như là không hiểu, có những thứ mình không hiểu và mình có hôm mình không mà nhà có việc bận cho nên là không thể đến học và có bỏ vài hôm. Khi học tiếng Anh thì cũng có gặp nhiều khó khăn như khó hiểu và có lúc không ra học được. Cách khó khăn của con khi học tiếng Anh là cách phát âm. Khi về nhà thì con sẽ luyện đọc lưu loát về và viết. Đối với con là sau khi học trên trường thì về nhà con có thể học thêm trên YouTube và Con về nhà viết từ vựng và luyện đọc thêm từ khó. con về nhà ôn lại những từ vựng mà con đã học với thầy trên lớp và con nghe thêm những bài hát tiếng Anh. Sau giờ lên lớp về nhà thì lúc con về nhà thì những lúc rảnh rỗi ấy, con thường ôn luyện các thứ, với lại những lúc con mà rảnh thì con đi giao lưu với mấy đứa bạn. Nếu con học giỏi thì con sẽ là một người để dạy các em nhỏ và con cháu sau này của chúng ta. Em ước mơ được học giỏi tiếng Anh, thích đi du học xa và ước mơ được làm giáo viên để dạy trẻ em vùng sâu vùng xa. Ra những nước tiên tiến để học hỏi những kiến thức để sau này về giúp đỡ quê hương ạ. Những bạn nhỏ nghèo, khó, không học được tiếng Anh. Con sẽ cố gắng học tiếng Anh để rồi có thể góp một phần nào đó cho nhịp cầu sinh ngữ. Con có ước mơ được trở thành giáo viên. Chúc mừng sinh nhật nhịp cầu sinh ngữ. Nhân dịp sinh nhật 1 năm của nhịp cầu sinh ngữ, tôi xin chúc nhịp cầu sinh ngữ có thêm nhiều sức khỏe, thêm thật là nhiều năng lượng để có thể tiếp tục công việc đầy ý nghĩa của mình. Kỷ niệm 1 năm ngày sinh nhật của nhịp cầu sinh ngữ thì cũng chúc đến đầu tiên là mục sư, những đào tạo của câu lạc bộ này nhiều sức khỏe và ngày càng có nhiều ý tưởng và cống hiến mới cho nhóm nhịp cầu sinh ngữ. Em xin thay mặt lớp cảm ơn mục sư Lê Phước Văn Điển là cầu nối đầu tiên tại vùng dân tộc thiểu số và các mục sư đang thực hiện công việc tại nhịp cầu sinh ngữ. cảm ơn nhịp cầu sinh ngữ đã mở chương trình này cho tụi con.
Dạ cô Anna ơi. Alo cô Anna vô chưa ạ? Ok, chúng ta bắt đầu. Rồi, ok. Chào mừng mọi người đã quay lại lớp Vocabulary for IELTS của nhịp cầu sinh ngữ. Và hôm nay là buổi thứ hai của lớp. Thì trước khi chúng ta bắt đầu nội dung của buổi thứ hai thì chúng ta sẽ ôn nhanh một số các từ mà chúng ta đã học trong buổi số 1 vừa rồi ha. Thì vẫn theo quy tắc cũ là mình sẽ show hình và các bạn vui lòng là gõ cái chữ vào trong cái khung chat để chúng ta cùng nhau ôn bài ha. Rồi, đầu tiên thì đây là gì? It's something full of happiness and joy. It's an adjective. Yes. We have the first answer. Joyous. Yes, it's correct. It's joyous. What is the synonym of joyous? You tell me the synonym. Happy. Yes, thank you. Happy. Okay, next one. What is this? Yes. All right, it is comical. Give me some synonyms for comical. Funny, yes, correct. Any other synonyms? Okay, let's just stick with funny or amusing, right? How about this one? Something is so beautiful and eye-catching. Yes, it is correct. It's spectacular. All right. You all remember the lesson so well. Good job. Next one. It's so large and it gives you fear. Formidable or formidable, right? And it's so noisy, so unpleasantly noisy. Yes, correct. Raucous. How about this one? Another adjective. Something that we can only buy during this time. Yes, essential. Give me some synonyms for essential. Vital, yes. Crucial, good job. Important. And useful, yeah. Necessary, all right, thank you. How about this one? The picture on your right. Elaborate, yes. Just pay attention to some very small typo that may make you lose your point if you have these like unnecessary typos, all right? What is the antonym of elaborate? The opposite meaning of elaborate. Simple, yes, thank you. It is simple. Simply is an adverb. The adjective is simple. How about this one? Seniors, yes, seniors. Seniors road or seniors body of a snake. All right, let's move on to the verbs. What is this? What are they doing? Yes, correct. Parade. Oh, you all remember the lesson so well. How about this one? Originate. Give me some synonyms for originate. Start or begin, yes? Begin or start or arise or derive. Derive from something is also same. How about this one? You acknowledge a special day with some gatherings and some enjoyable activities. Celebrate, yes, it's correct.
celebrate is the word. How about this? What are we doing here? Molding. Yes, we are molding the moon cake. And some phrasal verbs, idioms. What are they doing? Urge somebody on. Yes, it is. To urge somebody on. What is the synonym of urge somebody on? Encourage. Yes, thank you. How about this one? You eat a very large amount of food with great pleasure. Feast on. Yes. So somebody says feast, but the word I'm looking for here is feast on something. Don't forget the preposition. Feast on, right? How about this? So scared and shrink back. All right, I saw some typos over there. So remember SHRINK, shrink back. All right. The opposite of shrink back is run forward. Good job. To run forward. All right. So that is all the words, very important words that you may want to remember from the last lesson. For today, we will focus on another topic. Can you guys please help to mute your mic? Alright, thì tương tự như lần trước ha, thì tất cả những các câu hỏi trong bài thì nếu như các bạn có thì các bạn vui lòng là để khoảng cuối giờ thì mình sẽ cố gắng dành khoảng 5 đến 10 phút để trả lời các câu hỏi của bạn có trong bài ngày hôm nay ha. Các bạn vui lòng là tắt âm thanh micro của mình để không ảnh hưởng tới các bạn khác trong quá trình học. Các bạn. Rồi thì đợt trước chúng ta đã có đi sơ qua một cái simple mind map, mọi người nhớ không? Thì simple mind map này rất là đơn giản, áp dụng cho các cái bài speaking task 1 khi mà chúng ta nói về những cái rất là liên quan tới bản thân mình. Nó rất là straightforward. Tài liệu mình sẽ gửi vào cuối giờ trong buổi trước nha bạn. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi thêm một cái dạng mind map nữa. Nó sẽ phức tạp hơn và nó sẽ hỗ trợ cho các bạn nhiều hơn trong các cái phần task 2, 3 của speaking cũng như là writing task 2. Thì cái phần này gọi là một cái mind map journey. Thì đối với cái mind map journey này thì như chúng ta thấy thì nó sẽ giúp chúng ta là tổng hợp lại hết tất cả những cái ý tưởng cũng như là cái từ vựng liên quan vào trong một cái topic và nó sẽ mở rộng nhiều hơn cho chúng ta khi là chúng ta trong quá trình học và practice những cái phần phần speaking và writing. Thì khi mà các bạn làm cái mind map journey này thì nó sẽ hỗ trợ cho bạn nhiều hơn ở cái phần là writing task 2 và speaking part 2 and 3. Thì trong cái mind map journey này chúng ta sẽ thấy là nó được chia thành 2 phần. Phần ở trên và phần ở dưới. Thì ở những cái phần ở trên đó, thì trong quá trình các bạn học những cái lớp như là writing hoặc là speaking, mà khi đụng với một cái chủ đề này thì các bạn sẽ nốt nó lại thành những cái cụm ý và những cái ví dụ để chúng ta đưa vào trong cái sườn bài này, cũng như là những cái positive và negative elements mà liên quan tới cái chủ đề chúng ta đang ghi nhận lại. Để làm gì? Để chúng ta đưa ra một cái sườn, một cái structure rất là rõ ràng để khi mà chúng ta làm những cái bài writing hoặc speaking thì chúng ta đã có sẵn và chúng ta chỉ cần lấy nó ra để mà đưa ra thành một cái bài thi. Và sau khi các bạn ra được một cái sườn tổng hợp được một cái sườn ở trên từ những cái lớp writing hoặc speaking thì chúng ta sẽ làm theo một bước tiếp theo là bước phát triển vocabulary. Thì ở bước phát triển vocabulary này thì các bạn sẽ lựa những cái từ mà các bạn đã ghi nhận ở trên này và chúng ta sẽ đưa xuống đây để phát triển ra thành những cái họ từ có liên quan. Như lần trước có nói ha, thì khi mà học vocabulary thì nó sẽ có rất là nhiều thứ, ví dụ như là danh từ, động từ, tính từ liên quan tới một từ.
từ, hoặc là đơn giản là ở trong động từ nó sẽ có những cái phrasal verb, động từ đi với giới từ như thế nào, tính từ thì nó sẽ chuyển sang thành adverb như thế nào. Và ngoài ra có một cái quan trọng không kém, đó là cái idiom liên quan tới cái chủ đề này. Thì khi mà chúng ta làm thành một cái bảng đầy đủ như thế này thì sẽ rất là dễ cho bạn nhớ được cái flow ý, cũng như là nhớ những cái từ liên quan, để khi chúng ta vào thi thì chúng ta có thể lấy ra sử dụng ngay và không phải mất quá nhiều thời gian để lên sườn bài. Rồi, thì với cái tinh thần đó thì bài ngày hôm nay chúng ta sẽ xoay quanh cái việc là view nhánh của cái topic của cái My Math Journey này về cái topic là environment. Xong từ ngày lấy chị là chị không cho ông xài đâu, nhưng mà như vậy bạn admin có thể mute dùng các cái bạn participant khác giúp mình. Ông lại phải xài nữa luôn. Thường thường đi đám cưới hay gì ông chỉ cho ông ấy cho làm trường, trời ơi khó chịu quá, khó chịu luôn. Bữa qua em cũng chỉ bị dị ứng với cái mùi đấy, mùi nước hoa ấy, xong rồi chị dị ứng thì không thích mùi hương. Vâng ơi, tắt mất. Cô ơi, cô bật mic lại giùm em nha cô. Ok, thank you. Các bạn vui lòng là tắt mic của mọi người ha, để tránh ảnh hưởng tới cái phần bài học. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ vào từ mới của environment. Thì cái chủ đề environment là chủ đề mà các bạn sẽ rất là gặp thường xuyên ở trong cái phần writing task 2 cũng như là speaking part 2 and 3. Một trong những cái mà liên quan khá là nhiều tới environment thì chúng ta thấy ở đây là một cái hình, ở bên trái đó là một cái countryside, and on your right it's like the city. So the word here is urbanization. The cost. All right. We said we need to get to net zero, and we've been working on a plan of how. Urbanization is the word here, right? All right. After urbanization, we have the side effect of urbanization. Can you guess what it is? Các bạn có thể đoán được này là gì không? Pollution. Yes, pollution. Right. Pollution. So các bạn vui lòng gõ cái từ vào trong cái bảng chat giúp mình ha. Cảm ơn các bạn. So we have here pollution. All right. What are some types of pollution? Can you list some types of pollution? Oops, I show you the answer too early. Can you give me some types of pollution? Yes, air pollution, water pollution. What else? We just had the word raucous, making so much noise, and we call it noise pollution. Yes, and we have soil pollution. So here are some examples of pollution. We have air pollution, we have water pollution, we have soil contamination, and we have noise pollution. All right. What is the verb of pollution? Pollute, to pollute. All right. And what is the adjective of pollution? Adjective, polluted or not pollutive, polluted or causing pollute, causing pollution is polluting. So we have pollution is the noun, the verb is to pollute, and the adjective is polluted or polluting. All right. Next word, what is this? You put somebody, make something dirty. You make a substance or a place dirty and no longer pure. What is the action? We call it to contaminate. All right, to contaminate. Là làm nhiễm bẩn. Right, contaminate. And the phrasal verb we usually use is to contaminate something with something. Thì cái something đầu tiên này á, nó sẽ là cái vật nhận, và with something này á, nó là cái vật mà gây ra cái contamination.
All right. For example, I contaminate the water with some dirt. Right? Contaminate water with dirt. Tức là mình sẽ lấy cái dirt là đất dơ mình thả vào water. Contaminate water with dirt. Right? What is the noun of contaminate? Contamination. Thank you. So we have contaminate and contamination. What is the chemical that contaminates others? Cái chất mà contaminate thì mình sẽ gọi là gì? Contaminant. Yes, thank you. So we have here contaminate. To contaminate is a verb. Contamination is a noun. It's the act of contaminating something. And the chemical, the substance that we call it contaminant. Mọi người cố gắng làm differentiate, mình phân biệt rõ những cái này ha. Okay, what is this? What is this action? Litter. Litter is like you put it around. The word here is dispose. Dispose. It means to get rid of something, to throw out or destroy. To get rid of something is dispose. Vậy cái term mà chúng ta hay dùng ở đây là gì? Dispose of. Thank you. Một số bạn đã ghi rất là rõ, rất là đúng ha. Dispose of something. Right. For example, dispose of waste. Dispose of some waste paper or something. What is the noun? Noun of dispose. Danh từ của dispose là disposal. Thank you. Thì chúng ta có một cái ví dụ ở đây là waste disposal. Alright. Đó là xử lý chất thải. Đó là xử lý mấy cái bỏ đi á, thì là waste disposal. Okay, for this one, we will lose some of the soil. We call it erode. It will destroy the surface of something by the wind or by rain or something. We call it erode. What is the noun of erode? Erosion. Yes, thank you. What is the synonym of erode? Synonym. Từ đồng nghĩa của erode mọi người có thể. Lost, yes, maybe we lost the soil, we lost the land, or we have a phrasal verb which is to wear away. Alright, như vậy chúng ta sẽ có là erode is a verb, erosion is a noun, and if you don't want to use erode, you can use wear away. Right. Okay, so urbanization will put the nature and other species in danger. Danger. So what is the adjective of danger? It should be easy. Dangerous. Yes, thank you. It's easy, right? And what is the verb of danger? Yes, thank you. In danger. So we have noun is a danger, an adjective is dangerous, and verb is in danger. We have some phrases here. Khi bạn muốn nói là cái gì đó nó đang gặp một cái nguy cơ gì đó, thì chúng ta sẽ gọi cái phrase là in danger of something. Như chúng ta sẽ thường thấy ở đây, thường gặp cái cụm từ là in danger of extinction, right? Sorry, bạn nào đang mở mic có thể mute giúp mình được không? Một từ đồng nghĩa cũng khá là gần nghĩa với danger. Nó sẽ là từ risk. Risk ở đây nó có thể là một verb. It can be a verb or it can be a noun. What is the adjective of risk? Risky, yes.
Can you name me some phrases or idioms with risk? Chúng ta thường sẽ không có xài risk không mà chúng ta lâu lâu sẽ hay có những cái khá là kết hợp với risk, đúng không? Yes, yes. So we're gonna have here at risk is one of the most popular idiom or phrasal verb that you can use with risk. Within at risk, we're gonna have to put something at risk. For example, you do something, you play bungee jumping, and then you put yourself at risk. You put your life at risk, or at risk from doing something. It's also a phrase. Another one is at risk of doing something. And at risk to someone. This is like you causing risk to someone or something. At considerable risk to somebody or something. And do something at your own risk. It means you take the risk to do something. Right? Như vậy thì risk chúng ta sẽ có khá là nhiều cái cụm từ mà các bạn có thể sử dụng trong cái bài viết cũng như là bài nói của mình. Put something at risk from doing something, at risk of doing something, at risk of dying or something, and then at risk to someone, and do something at your own risk and take a risk. Right. Một cái khác, một từ khác cũng synonym với danger và risk, cũng same, not really same, not 100% the same. It's called threat. Right? Threat. What is the verb for threat? Threaten. Yes, thank you. What is the phrase that we usually use for threat? Ví dụ như chúng ta nói là I am threatened. Thì nếu không nói I am threatened thì chúng ta có thể dùng cụm từ gì? Có chữ threat mà sẽ thay cho cái đó. Chúng ta sẽ dùng cái từ là under threat. Under threat from somebody or something. For example, the animals' lives are under threat from urbanization, for example. Thì khi chúng ta sẽ nói tới under threat of extinction is the result, then we use the of. If it's the source, we use the from, right? Các bạn phân biệt giữa hai cái ha. Nếu như mà nó nằm ở một cái nguy cơ gì đó từ ai đó đưa tới thì chúng ta sẽ dùng từ from somebody or something. Nếu như mà nó là cái kết quả, ví dụ như bạn có cái threat of dying, đó là cái việc kết quả từ một cái khác nó tác động lên. Các bạn phân biệt rõ giữa from và of. We can also use threat of something or threat to something or somebody, right? Okay, this one is easy. What is this? You put things to use again. You treat them and then you can use again. The verb is recycle. How about the adjective? Adjective of recycle. Recycling, yeah. I'm looking for another adjective. It means the ability to recycle something. It's called, yes, recyclable, right? And some of you mentioned before is we have recycled and recycling, right? Tụ chung thì nó vẫn là chúng ta sẽ tái sử dụng cái gì đó thì gọi là recycle. It can be used again. Why do we want to recycle? Because we want to keep things sustainable or to sustain things. Sustain means you give something, you provide enough something to keep it live or exist longer. The ability to continue for a longer time. Chúng ta sẽ duy trì. Chúng ta sẽ gọi là sustain. What is the noun for sustain? Sustainability, thank you. And adjective, sustainable, yes, it's correct, sustainable. Another adjective, you can use sustain, all right? So let's have a quick
review of all the words relating to the environment. Okay, what is this? Moving from the countryside to city, building the city. Urban. Urbanization. Yes, thank you. Urbanization. Oops. Urbanization. Các bạn lưu ý ha, thì cái đôi khi trong tiếng Anh chúng ta sẽ có những cái từ giống như là cái chữ zation này, với lại nãy một số bạn có ghi là thay vì chữ S thì chúng ta viết thành chữ Z, thì cái đó là cái British English and American English. Thì khi các bạn trong bài thi IELTS của mình á, đặc biệt là thi viết á, thì nếu các bạn dùng cái style nào á, thì các bạn stick với cái style đó. Ví dụ như bạn dùng British or Australian English thì bạn stick vào cái đó. Cố gắng chúng ta không switch qua lại giữa hai cái English, cái style of English ha. Rồi, how about this one? What is this? Pollution. Yes. Name some pollution, some types of pollution. Air pollution, yes. Water pollution, yes. Thank you. What is the verb of pollution? Pollute, to pollute. Yep. What is the adjective of pollution? Polluted or polluting, yes. Polluted là cái bị chịu cái tác động ha, còn polluting là tạo ra cái tác động. Các bạn nhớ vậy cho nó dễ. And the noun, the chemical that causes pollution is pollutant. Các bạn lưu ý ở đây một chút ha, pollution này á, nó có hai nghĩa. Một á, là sự ô nhiễm. Hai á, là cái chất gây ô nhiễm thì mình cũng có thể gọi là pollution hoặc là pollutant. Thì hai cái đó có thể sử dụng qua lại với nhau là được. Nên các bạn lưu ý cái phần này ha. What is this? What is the action? To contaminate. Yes, thank you. To contaminate. What is the noun of this? Contamination. Yes. And the substance. The substance. Yes, contaminant. It's like pollutant. You can. It's also the same. The synonyms. We can use it. Right. What is this? To dispose. Yes. To dispose is to. Can someone explain what dispose means? Thay vì nói dispose thì chúng ta có thể yes, get rid of. Thank you. Get rid of hoặc là throw out. Yes, thank you. What is the noun for dispose? Disposal. Yes. Waste disposal is the example here, right? What is this? We are losing the land, the soil because of wind or rain. Erode. To erode. What's the noun? Erosion. Yes. And what is the synonym? Someone remember the synonym? Wear away. Yes, thank you. Erode or wear away. Okay, how about this? Danger. What is the adjective of danger? Dangerous. What is the verb of danger? Yes, in danger. Right. So if we say animal, so what word we gonna use before animal with danger? Cái loại từ nào chúng ta sẽ thường bỏ trước chữ, ví dụ như nói là animal, something animal. Endangered animals. Yeah, thank you. Và cái cụm chúng ta hay gặp sẽ là in danger of something. Synonym of danger we have risk, right? What is the adjective? What is the adjective? Risky, yes. And can you give me some phrases or idioms with at risk? At risk of, yes. Hoặc là to put, yes, thank you. Put something at risk. Or at risk
from doing something, at risk of doing something. Tương tự như cái chữ threat ha, bạn phân biệt kỹ là at risk from doing something, tức là bạn sẽ nhận được cái nguy cơ từ một cái việc làm gì đó. Và at risk of doing something là cái kết quả, at risk of dying, at risk of losing money, thì cái đó là cái hậu quả của cái risk đó mang lại cho mình. And at risk to someone, alright, or do something at your own risk. Và một cụm đó là take risk. Another one, sorry, is threat. Alright, what is the verb for threat? Threaten. Yes, thank you. And what is the phrase for this one? Under threat from somebody, what is the result? Under threat of. Yes, thank you. Threat to, threat of. Rồi, what is this? Recycle. What do you recycle? What do you usually recycle? Bottles, yes. Can, great. Plastic, boxes, yes. What is the adjective of recycle? Recyclable. So for example, we have plastic bottles, recyclable items, all right? Recyclable. The other adjective for recycle, recycled or recycling. How about this? Why do we have to recycle? To sustain the environment or to sustain the earth. What's the noun of sustain? Sustain, the noun, yes, sustainability. Sustainability, sustain là duy trì ha, thì sustainability là cái chúng ta hay gọi là tính bền vững đó. Chúng ta sẽ gọi nó là sustainability. What is the adjective? Sustainable, right? Or the other adjective, please. Sustain. Thank you. All right, now please match the explanation, the definition with the word. First one, what is this word, do you think? The process where towns and stuff are built, where there was once a countryside. Urbanization, yes. So it's either more towns and streets are built, or more people to come live and work in towns and cities are also called urbanization. Đô thị hóa. Number two is the damage caused to the environment by harmful substances or waste. Pollution, yes. Như các bạn thấy ở đây ha, chúng ta sẽ có hai cái nghĩa cho cái từ pollution này. Một là cái damage thì cũng gọi là pollution, hai là cái chất mà làm cho cái environment nó dirty, mình cũng có thể gọi là pollution. Right? Ví dụ như là motorcycles, they release pollution into the air. Nó cũng sẽ hoặc là pollutant into the air, right? Number three, to make a substance or place dirty or no longer pure by adding another substance that is dangerous. Contaminate, yes, to contaminate. Câu hỏi extra, what do we call this substance that is dangerous or carries disease? Contaminant, yes, thank you. Vậy thì cái chỗ này chúng ta sẽ gọi nó là contaminant. Và cái hành động này thì nó sẽ là contaminate, right? Number four, to get rid of something, throw out or destroy. Dispose, yes, thank you, dispose, all right? Let's continue. To gradually destroy the surface of something because of the wind or rain. Erode, yes, thank you, to erode. The possibility of something happen that will injure or harm or kill somebody. Cái chỗ này nó sẽ là danger, alright? Cái khả năng mà sẽ gây ra cái injury or harm or even kill someone is danger. Rồi mình mới tới cái possibility of something bad happen.
cái situation nó có thể dangerous or have a bad result, hoặc là động từ là put something in a dangerous situation là risk. Thank you. Các bạn phân biệt ha, một cái là danger, cái khả năng xảy ra cái gì đó mà có thể result tới cái việc là injure, harm or kill. Và risk đó, nó chỉ là một cái nguy cơ. Danger là mối nguy hiểm, còn risk nó là nguy cơ, nên nó sẽ là cái possibility of something bad happen. It's not really, it's not necessarily result in injury or harm or something. It's something bad happen thì đã gọi nó là một risk rồi. Như vậy thì cái từ tiếp theo, possibility of trouble, danger or disaster, nó sẽ là threat. Thank you. Continue to treat things that have already been used so that they can be used again. You do something so you can use it again is recycle. All right. Why do you want to recycle? To provide enough of something in order to live or exist longer. Sustain. Yes, thank you. Sustain. Sorry các bạn. My dog is barking. So sorry. All right, let's put all these words into practice. Bây giờ chúng ta sẽ có một đoạn văn như thế này, và một xíu nữa mình sẽ đưa cho bạn các cái từ. Và nhiệm vụ của bạn thì sẽ chọn đúng từ, sau đó thì chọn đúng cái word form và preposition nếu cần, để đưa vào trong những ô trống này. Thì trước khi chúng ta nhìn các từ thì chúng ta sẽ làm một cái bài tập nho nhỏ là phân loại từ. Ví dụ như số 1 thì chúng ta thấy ở đây thì bạn nghĩ là cái loại từ gì chúng ta có thể điền được vào số 1. Ở đây chúng ta đã có một cái động từ là is. Thì theo sau is thì nó sẽ thường là một adjective hoặc là một phrase hoặc là một verb in hoặc là một thể bị động. Như vậy hoặc là một noun. Như vậy chúng ta đang narrow down những cái loại từ mà chúng ta có thể điền được vào trong đây. How about number 2? What verb or what word form will you put in here? Too much. Thì sau too much sẽ là một noun. Noun gì? Noun thì chúng ta sẽ có là countable and uncountable. Yes, uncountable noun. And number 3, we are, and then we have poisoning. So we already have here are poisoning. Như vậy thì ở trước cái verb in thì nó sẽ là một adverb. Yes, thank you. Number 4, I think soy something and water something. Ở đây thì nó đang signal một cái danh từ, cụm danh từ đi cùng với soy ha. Và tương tự số 5 thì sẽ là một danh từ đi cùng với water. Và nguyên cái phần soy gì đó and water gì đó nó sẽ là cái subject của cái câu này. Thì đây là một cái practice mà các bạn có thể dùng khi các bạn làm phần thi listening và reading. Okay, here are the words. Bây giờ các bạn chọn từ và điền đúng loại từ vào trong từng câu. Các bạn nhìn kỹ và cẩn thận ha. Rồi số 1 các bạn kêu là polluted. Nếu như các bạn dùng polluted, mình giải thích một xíu đây ha, mình phân tích một xíu. Our environment is polluted. Nếu như mà our environment is polluted nó đang ở thể bị động. Thì nếu như đằng sau thể bị động mà chúng ta đưa ra một cái nguyên mấy bạn mute giúp mình nha. Thank you. Thì sau cái thể bị động mà đưa ra cái nguyên nhân thì chúng ta bắt buộc phải có một chữ là by. Ở đây không có chữ by nên không phải là polluted. Alright, nếu mà number 1 nó hơi khó quá thì chúng ta hãy qua number 2, nó sẽ dễ hơn một xíu. We have allowed too much of what to enter. Enter là đi vào ha, our ecosystem. Đang ở number 2 ha, thì các bạn nghĩ number 2 nó là gì? Pollutant. Yes. Như vậy thì cái chỗ số 1 nó không còn là polluted nữa, mà hồi nãy có một bạn đã nói đó là chữ, mình sẽ nói một cái very general thing là our environment is under the threat. Right, thank you. Under threat,
from many different things hoặc là being threatened by different things. Thì cái này là cái câu topic sentence. Thì tại sao như vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu giải thích tiếp. Number 2 là because we have allowed too much pollution or pollutant to enter our ecosystem. Tại sao ở đây không dùng pollutant được? Tại vì pollutant là danh từ đếm được, và too much thì lúc này chúng ta đã nói nó sẽ là sau too much sẽ là danh từ không đếm được, nên nó sẽ là too much pollution to enter our ecosystem, and we are, give me an adverb or a phrase. Nếu không phải là adverb thì nó sẽ là một phrase mà có preposition, in danger of. Thank you. We are in danger of, we are in danger of poisoning ourselves as a result. How about number 4? I think soil, give me a noun, erosion. Yes, thank you. And water, what do we do with water? We already use pollution, contamination. Right. All right, next one. Cái này nó sẽ dễ hơn. Nó chỉ có 2 chỗ trống thôi. Và mọi người nghĩ ở number 1 chúng ta sẽ điền loại từ gì? Maybe an adjective. So to be nó sẽ là một adjective. Right? Maybe a noun. But because our current lifestyle is not, thì chỗ này nó sẽ là một cái gì đó để nó diễn tả về cái tình trạng của cái current lifestyle. Okay. How about number 2? What do you think the word form we need here? Putting the very future of our planet. Ta nhớ thoáng lúc nãy ta có một cái phrase hay cái gì đó, chúng ta sẽ có thể đoán phrase. Ok, mà mọi người làm. What is number 1 and what is number 2? Clearly our current lifestyle is not, yes, very good, sustainable. All right, and the government should do something, and they need to show everyone that we are putting the future of our planet at risk. Mọi người nhớ cái cụm hồi nãy ha, put something at risk. All right. Như vậy thì đáp án chúng ta đây là sustainable and at risk. Tương tự, chúng ta hãy cùng list ra các cái word form ở đây ha. We can make sure we don't throw something items. Thì chỗ này chúng ta có thể điền loại từ gì? Maybe an adjective, right? How about number 2? Into our normal waste, something, bins. Đây chúng ta có một cái waste and bins. Thì ở giữa này chúng ta có thể điền tính từ hoặc là danh từ. Yes. And then number 3, this will help to keep gì đó out of our food chain. Thì sau keep nó sẽ là keep verb in, help to keep tức là giúp giữ cái gì đó ra khỏi cái food chain thì là maybe a noun. Okay, please help me to fill in the words. All right, what is number 1? Make sure that we don't throw number 1, number 2 nó cùng một câu nên mình sẽ giải chung ha. We don't throw cái item gì đó vào trong cái normal waste disposal. Okay, so number 1 is recyclable and number 2 is disposal. Thì lúc nãy trong cái phần từ mới chúng ta đã có đề cập ha, thì là waste disposal là cụm và recyclable items, tức là chúng ta sẽ không quăng những cái vật dụng mà có thể recycle được vào trong các cái thùng rác chất thải thông thường ha. Nên nó là cái việc mà mình tách rác ra. How about number 3? This will help to keep. Ta đã có mất chữ recycle, mất chữ dispose, bây giờ ta chỉ cần có chữ pollute. Keep pollutants. Yes, thank you. Pollutants. Ở đây có thể xài pollution cũng được hoặc là pollutants có s vì nó là danh từ đếm được. All right. Let's work on the synonyms. Bây giờ chúng ta đã học những từ liên quan tới environment này nọ rồi, về nguyên nhân, về
về xử lý, về kết quả. Bây giờ chúng ta sẽ tập trung nhiều vào cái phần tính từ, phần adjective. Như mọi người thấy ở đây chúng ta có 6 cái adjective, và 6 cái adjectives này nó là đi theo cặp, đồng nghĩa trái nghĩa với nhau. Chúng ta có useful and useless, possible and impossible, likely and unlikely. Likely thì có nghĩa là it's gonna happen. It has a good chance to happen or being something. Có khả năng xảy ra. Như vậy thì unlikely là không có khả năng xảy ra. Rồi nhiệm vụ của các bạn bây giờ là các bạn sẽ nghe những đoạn nói, và các bạn nghe giùm mình những cái từ đồng nghĩa, những cái synonyms của từng cái từ này và ghi chú lại giúp mình ha. Mình sẽ test âm thanh thử xem có gì. Recording 15A. Statement 1. Speaker A. I think it could be beneficial to educate the public this way. Anything we do to raise awareness. Các bạn nghe được không nhỉ? Please type if you can hear. Okay, cool. Alright, let's start again. Right. Thì cái đoạn nói này nó sẽ chia theo từng cụm từ. Ví dụ như speaker A họ nói thì họ nói toàn bộ là synonym của từ useful không. Thì chúng ta sẽ làm từng cái với nhau ha. Recording 15A. Statement 1. Speaker A. I think it could be beneficial to educate the public this way. Anything we do to raise awareness of these issues is very worthwhile. The more educated people are, the more advantageous it is for the environment. Okay, let's listen again. Speaker B. I honestly... Statement 1. Speaker A, useful again. Speaker A. I think it could be beneficial to educate the public this way. Here's the first word. Beneficial. Yes, thank you. Anything we do to raise awareness of these issues is very worthwhile. The more educated people... The second word. Worthwhile. Yes. And... people are, the more advantageous it is for the environment. And what's the third word? Advantageous. Alright. Như vậy thì trong bài nói của các bạn chẳng hạn, hoặc trong bài viết, thay vì các bạn dùng useful, it's so popular, thì các bạn có thể dùng những cái từ thay thế là beneficial, worthwhile, or advantageous. Alright. How about useless? Let's listen to speaker B. Speaker B. I honestly think it would be pointless. People just don't read leaflets, so handing them out would be futile. Not only would it be a fruitless exercise, but it would also create more litter. All right, let's listen again. Statement 2. Speaker A. Speaker B. I honestly think it would be pointless. People... What's the first word? Pointless. Instead of useless, we're going to say pointless. It is pointless, all right? Just don't read leaflets, so handing them out would be futile. Not only would it be a fruitless exercise... What's that word? Could anyone catch that word? Pointless. People just don't read leaflets, so handing them out would be futile. What's that word? It starts with F. I saw someone here is futile. It also means useless. And the third one. Not only would it be a fruitless exercise, but it would also create more litter. Not only it was a fruitless, alright? So này chúng ta sẽ có 3 cái synonyms của useless. Here is pointless, it's futile, and it's fruitless, alright? Alright, let's move on to possible. Statement 2. Speaker A. I think this is an unattainable goal. I think it would prove impracticable even to think about trying to achieve this. Our environmental problems are so great now that it's unfeasible to imagine that we could solve all our pollution problems so quickly. Speaker B. Look, I think everyone in my country is so aware of the impact we're having on the environment that I think it is conceivable that we'll have solved the problem soon. It's quite feasible that we'll all be driving electric cars.
They're a viable alternative to petrol-driven cars, so getting rid of pollution is definitely achievable. Right, listen again. Speaker B. Look, I think everyone in my country is so aware of the impact we're having on the environment that I think it is conceivable that we'll have What's solved that word? Conceivable. Yes, thank you. Conceivable. the problem soon. It's quite feasible that we'll all be driving electric cars. What's that word? It's quite feasible, right? It's possible and it's feasible that we can ride electric cars and They're a viable alternative to petrol-driven cars. they are not available, not achievable. Viable, yes, thank you. They are viable. Viable is a synonym to possible, right? So getting rid of pollution is definitely achievable. So getting rid of pollution is definitely achievable. It's also a synonym. Let's listen to the impossible. I think this is an unattainable goal. I think it would prove I think it is mình qua tới cái cột thứ tư, impossible hen. Speaker A. I think this is an unattainable goal. I think it is an unattainable goal. Ở đây chúng ta đang nói về cái impossible, not the possible. Nên thường những cái từ nó sẽ bắt đầu bằng những cái prefix mà nó mang nghĩa là trái ngược lại. The first one là unattainable. I think it would prove impracticable. I think it would prove. Listen to that little part again. An unattainable goal. I think it would prove impracticable even to think about. It would prove impracticable. Yes, still impossible. About trying to achieve this. Our environmental problems are so great now that it's unfeasible to imagine that we could solve all our pollution. So what is the antonym of feasible? Unfeasible. Yes, thank you. Someone got it right. Như vậy chúng ta thấy ở đây nó có một cái cặp từ đối nghĩa nhau là feasible and unfeasible. Alright. Ok, bây giờ chúng ta sẽ qua cái cột 1, 2, 3, 4, 5. Cột thứ 5, likely. They're a viable alternative and achievable. Alright. Statement 3. Speaker A. I think it's improbable that everyone will abandon the chemicals we're using now. This one. Likely. Speaker B. There are a lot of great cleaning products now that are eco-friendly, and I think governments are liable to start putting pressure on manufacturers to produce more products like these. I think it's quite probable that within 10 years everyone will have made the switch. Rồi, chúng ta có hai từ ở đây ha, mọi người nghe lại. Hai từ đồng nghĩa với likely. Speaker B. There are a lot of great cleaning products now that are eco-friendly, and I think governments are liable to start putting pressure on manufacturers. I think government are likable. Yeah. Likable? Not really the word. Not a liable. The word is liable. Liable. Liable nó có hai nghĩa ha. Một là chịu trách nhiệm gì đó trước pháp luật thì cũng là liable. Và hai là likely. Cũng là liable. To produce more products like these. I think it's quite probable that within... I think it's quite probable. Yes, correct. You're so good. All right, let's listen to the last column, unlikely. Statement 3. Speaker A. I think it's improbable that everyone will abandon the chemicals we're using now. So many people have been using them for years, and it's questionable whether they will be able to convince everyone to stop. Yeah, I'd say this one is very doubtful. Right, chúng ta có hai cái ha. Speaker B. Chúng ta có hai chữ. Let's listen again together. A. I think it's improbable that everyone will abandon the chemicals. I think it is. What's the first word? Improbable. Yes, thank you. I think it is improbable. We're using now.
So many people have been using them for years, and it's questionable whether they will be able to convince everyone to stop. And is questionable. It's questionable whether they can convince. So it's like it's not likely, it's unlikely that they can convince someone. Thì thay vì nói là likely or unlikely thì chúng ta sẽ có những cái synonyms này để giúp các bạn tăng cái điểm vocabulary trong cái bài thi của mình. Alright, that's very it. Let's have a quick recap. Give me 1 second. Okay, let's play that game of last week again. You'll see the screen. All right, please log into kahoot.it. Các bạn vui lòng vào trang web là kahoot.it và nhập mã game là 8225986. Rồi. Cô gửi link vào trong cửa sổ chat đi cô. Mình đã gửi vào rồi á, bạn kiểm tra giúp mình. Cái game này mình chơi khoảng bao lâu cô? Chừng 5 phút là xong rồi. Mình sẽ kết thúc trước 4 giờ. 5 phút tại vì đúng 4 giờ là mình có lớp khác hả cô? Ok. Rồi, let's start the game luôn ha, để tiết kiệm thời gian cho lớp tiếp theo. All right. Let's see if you can remember all the words from today's lesson. First thing, something means to treat things that have already been used so that they can use again. It's easy, isn't it? All right, let's see. Yes, it's recycle. Okay. How about, right, next question. Which of these pairs contain real synonyms? Cặp kỹ ha. Sẽ có một cặp là synonym với nhau và các cặp còn lại là trái nghĩa với nhau. All right, let's see. It's useful and beneficial. All right, next one. Due to border restrictions, flying abroad at the moment is technically, please choose an adjective. Okay, we have quite a number. Let's see. It's unfeasible. It's not possible at the moment, all right? Oh, we have new top 5. Number 4. It is stated to recycle these items as they will help protect the environment. Sẽ như thế nào nếu chúng ta recycle những cái items này để protect environment? Okay, let's see. It's beneficial. It gives you benefits, okay? Top 5 của tuần này thì có thể gửi bài homework cho mình sửa nha. The council is responsible for waste, something, and street cleaning. Cái này nãy có trong bài. Pretty easy, if you can remember. All right, let's see. The answer is waste disposal. All right. Oh, okay. Continue. Which of these is antonym of unlikely? Antonym of unlikely. Ta sẽ có 3 synonym và 1 antonym. Let's see. It's liable. All right. Next. Number 7. Many animals are in of extinction.
So fast. Let's see. It's in danger of. You guys remember so well. Okay, next. The soil was so badly something, it could no longer something with crop production. Tính từ là một động từ. So fast, let's see. Is the soil was so badly eroded, so it could no longer sustain crop production. Number 9. Which of these is synonym of useless? All right, let's see. Is futile. All right, những từ kia không phải là đồng nghĩa của useless. All right, last question. The new buses release no more something than the average car. Release what? Okay, let's see. The last answer is release no more pollution than the average car. Okay, let's see the winners of today. Number 3 is Henry. 2 is Joe, and number 1 is Sal. All right, we have the top 3. Một xíu nữa mình sẽ gửi. Chúng ta sẽ có top 5 là 3 bạn này với lại bạn. Nó đã biến mất rồi. Mình sẽ gửi cái danh sách top 5 vào trong group Zalo để mọi người 5 bạn này thì khi mà cái homework, let's share with you the homework for today. Đúng. Ok, homework. Các bạn về và viết xem là 3 cái câu hỏi cho ngày hôm nay ha. Và 3 câu hỏi này thực sự là nó sẽ liên quan tới cái bài writing task 2 cũng như là speaking part 3. What do you think is the greatest environmental threat that we face today? Nhất là về cái threat. Thứ hai là what can the government do to help protect the environment? Và number 3, what can we as individuals do? Các bạn có thể brief, các bạn có thể viết ra và các bạn có thể gửi cho mình sẽ hỗ trợ fix cho các bạn ha. Okay, that's it for today. We don't have time for Q&A, so if you have any questions, please feel free to hit me up on Zalo, and I will answer all the questions you have for today. All right. That's it. Sorry, teacher, can you repeat the exercise, please? Because I will send you the slides on Zalo. All right. Mình sẽ chia sẻ cái slide của ngày hôm nay trên Zalo để bạn xem lại bài ha, và bạn sẽ thấy được cái homework của cái slide đó luôn. Rồi, okay, so good. Thank you so much for today. I hope that you enjoy it. See you next time. Okay, bye bye teacher. Thank you for the lessons. Thank you. Hello. Hello. Hello everyone, it's Rachel and Miss Annie come back. Ok mọi người ơi, hôm nay mọi người test dùm Annie xem là tất cả mọi người có nghe mình nói rõ không nhá. Nếu mà mọi người nói rõ, mọi người type ở phần chat á, là số 1. Để nếu mà trong trường hợp mà nó lại bị khó nghe như ngày hôm qua thì Annie sẽ điều chỉnh kịp thời nhá. Rồi, mình đã nhận được rất là nhiều tin nhắn rồi, cảm ơn mọi người. Hy vọng là hôm nay chúng ta sẽ có một buổi học năng lượng và thật là nhiều niềm vui, và hy vọng rằng là mọi người cũng sẽ có cái thời gian để mà luyện tập. Hôm nay thì do thời gian mình cũng có hạn ấy, cho nên là mỗi lần gọi thì Annie sẽ chỉ mời được một số bạn thôi, cho nên Annie sẽ ưu tiên những bạn nào mở camera này và những bạn nào mà tương tác nhiệt tình nhá.
Còn những bạn nào mà chưa có được mà kiểu được mời lên để mà nói chuyện trực tiếp cùng với Miss Rachel á, thì mọi người cũng đừng lo nha, mình sẽ có rất là nhiều buổi những sau, cho nên mọi người cứ tranh thủ nhá. Rồi mình đợi một chút xíu để cô Miss Rachel vào nha. Cảm ơn mọi người. Ok, cả nhà ơi, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu luôn đúng không? Không có phần đầu tiên của chị Đức nữa đúng không cả nhà? Dạ đúng ạ. Cô bắt đầu Dạ luôn vâng. rồi cô. Dạ. Dạ vâng, cảm ơn. Okay, so we got around 400 people here. Wow, what a great number today. So everyone, good afternoon everyone. How's it going today? Are you good? Okay, just tell me on the chat box, how are you feeling today? I just want to make some interaction now. Oh, you feel good. Good job. Great. Hi. That's so good to see all of you guys back here. Yeah, have a good day. Thank you so much for coming back here on our communicative English course. Oh, exhorted. Why are you so exhorted today, y'all? Very quite good. That's it. So I think that we should start the lesson now. Okay, everyone. So it's so good here. I think today we got more people than the previous section. So it means that there will be more fun. Okay. Firstly, let me show you the first slide today. There are some house rules that I would like you to bear in mind. Maybe you might know that before, but today I still want to repeat it again, just in case that you forget it. Đây sẽ là một số phần liên quan đến house rules. Các bạn có nhớ không? Đó chính là cái nội quy của khóa của chúng ta. Thì các bạn lưu ý cho mình một chút xíu. Mình sẽ nói rất nhanh lại thôi để cho một số bạn mà hôm qua không có vào Zoom được thì các bạn nhớ nhé. The first one is that don't be shy, okay? Because you know what? There's no pressure. There's no expectation during the course. So why don't you just raise up your voice